chào mừng các bạn đã đến với Kền Kền Giao Tiếp. Mình là Linh Linh, là người sẽ đồng hành cùng các bạn trong tập podcast ngày hôm nay. Và đây cũng chính là tập đầu tiên trong series 4 tập podcast liên quan đến chủ đề về giao tiếp. Như mọi người cũng đã biết thì chủ đề về giao tiếp và kết nối với người khác đã không còn quá xa lạ. Tuy nhiên, có một khía cạnh quan trọng khác thường hay bị bỏ qua, đó chính là giao tiếp nội tâm. Và mình hy vọng rằng những chia sẻ ngày hôm nay của mình có thể giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về tầm quan trọng cũng như là cái sự ảnh hưởng của giao tiếp nội tâm đến với những cái quyết định, những cái suy nghĩ và cái hành trình định hướng bản thân của chúng ta. Mình năm nay cũng chỉ mới 20 tuổi, là sinh viên năm 3 Đại học FPT thành phố Hồ Chí Minh. Thì thiệt ra một Gen Z chính hiệu như mình thì mình cũng có những cái đặc điểm mà nó hơi mâu thuẫn với nhau một chút xíu trong cái tính cách của mình. Ví dụ như là có thể là mình là người hướng nội, nhưng mà mình lại nói rất nhiều, cực kỳ thích nói với những người mà mình thân thiết. Hay là mình là người rất là kỹ tính, nhưng mà mình cũng là một người rất là thiếu kiên nhẫn. Và có một câu hỏi là tại sao hôm nay mình lại có mặt ở đây? Thật ra thì á, mình cũng biết là có rất nhiều bạn cũng sẽ giống như mình, đôi khi cũng sẽ bị chính cái mâu thuẫn nhỏ ở trong tính cách này nó khiến cho mình gặp những cái vấn đề về tâm lý chẳng hạn. Hoặc là sẽ có những cái ngày các bạn sẽ gặp rất là nhiều những cái chuyện mà nó không có được như ý. Và khi đó chúng mình thường sẽ bị rơi vào một cái trạng thái là bị nhấn chìm trong cái vũng lầy của sự tiêu cực do chính bản thân mình tạo ra. Cho nên mặc dù là mình đã nói là mình mong là mình có thể giúp cho các bạn hiểu hơn về cái giao tiếp nội tâm, nhưng thật ra thì mình cũng chỉ mong là những cái chia sẻ của mình, những cái điều mà mình sắp nói ấy, có thể là một phần nào đó thôi có thể giúp các bạn gọi là có thêm một chút dũng khí để mình đối diện với những cái tiêu cực của mình. Vậy các bạn có biết giao tiếp nội tâm là gì không? Nói một cách dễ hiểu thì đó chính là cái hình thức mà bản thân mình sẽ tự trò chuyện với chính mình bằng những gì đang xuất hiện ở trong đầu mình. Có thể bằng hình thức là bọn mình nói ra, hoặc cũng có thể là chỉ là tưởng tượng, chỉ là hình dung ở trong đầu, hoặc cũng có thể là mình viết ra giấy. Thì để coi nào. Một ví dụ nha, là mỗi một buổi sáng bạn nghe cái tiếng chuông báo thức, xong rồi bạn sẽ hay kiểu tự lào bào như là sao hôm nay nó đổ chuông sớm thế, hay là mình ngủ thêm 5 phút nữa. Hoặc hoặc cũng có thể là những cái lúc mà bạn tưởng tượng nha, sáng bạn cãi nhau với một ai đó, xong mà bạn cãi thua, nên là tối về trước khi đi ngủ bạn sẽ hay kiểu tại sao lúc đó mình không nói như thế này, hoặc là đáng lẽ ra cái lúc đó là mình nên nói như thế này. Thì đấy cũng là một trong những cái hình thức mà mình giao tiếp nội tâm. Như vậy cũng có thể xem như là khả năng cao là chúng ta đều giao tiếp nội tâm mỗi ngày. Và cái điều mà mình cảm thấy giao tiếp nội tâm đã giúp cho mình nhiều nhất đó chính là hiểu được bản thân mình. Tức là mình đã dần dần mình chấp nhận những cái gì nó đến từ bản thân, kể cả là ưu điểm lẫn khuyết điểm. Mình không còn cái sự gọi là bị tự trách, hoặc là sẽ tự dằn vặt bản thân mình vì những cái điểm mà mình làm không tốt. Và giống như là nó đã dạy cho mình cách là mình biết cách làm sao để mình yêu thương bản thân mình hơn, cũng như là biết cách mình yêu thương một người như thế nào. Giao tiếp nội tâm thật sự là đã giúp cho mình chữa lành. Tại vì các bạn cũng biết là có những chuyện á là mình khó có thể mình mở lời mình chia sẻ với người khác, bởi vì thật sự là có những cái khó khăn mà chỉ có bản thân mình trải qua rồi mình mới thật sự hiểu được là nó khó khăn như thế nào, mình đã phải khổ sở ra sao, mình trả giá nhiều đến như thế nào cho cái sự việc đó. Cho nên là những cái chuyện như vậy khi mà mình kể với người khác, trừ khi là họ thật sự cũng đã trải qua những cái chuyện tương tự như mình, họ mới có thể thông cảm, họ mới có thể thấu hiểu và đồng cảm được. Còn không thì khi mà bạn chia sẻ ra, bạn chỉ mang đến cho người ta cái sự tiêu cực của bạn, chứ thật sự thì bạn sẽ không thể nào nhận được sự đồng cảm của người đó. Vì vậy mình mới nói đến giao tiếp nội tâm.
Thật ra thì nếu như mà không có ai hiểu cho mình thì chính bản thân mình phải tự hiểu mình. Khi mà mình gặp những cái chuyện mình không vui, khi mà mình gặp những cái vấn đề như vậy thì thường phản ứng của mình đó chính là mình sẽ tự đặt câu hỏi cho chính bản thân mình. Đại loại như là Linh có đang cảm thấy ổn không? Hay là Linh có thật sự là mong muốn được giải quyết không? Hay đại loại là do mình chưa cố gắng hết sức, hay là do cái thời điểm này nó không đúng. Tức là mình sẽ đặt ra rất là nhiều những cái câu hỏi, mình sẽ tự vấn bản thân mình để làm gì. Mình làm như thế là để mình đào sâu hơn vào những cái điều mà mình đang cố giấu đi ở trong lòng. Bởi vì phản ứng của con người bản chất á, là khi mà mình cảm thấy mình đang bị nguy hiểm, mình sẽ tìm về một nơi an toàn để mình trốn chạy. Cho nên là những cái cảm xúc mà áy náy, xấu hổ, mình tất nhiên sẽ muốn giấu nhẹm đi, mình không có muốn phải phơi bày ra. Và khi mà mình tự đặt những câu hỏi như thế này, chính là một cách mình đào sâu hơn, mình tìm cách mình đối diện với nó. Và khi mà chính bản thân mình đã tự trả lời và tức là mình đã tự có cái câu trả lời mà mình mong muốn rồi á, mình có cái đáp án rồi, mình sẽ bắt đầu là mình chấp nhận nó, mình ngưng tự trách bản thân mình. Thật ra chấp nhận ở đây chính là mình sẽ trân trọng tất cả những cảm xúc vui buồn và có thể kể cả là tổn thương. Chuyện này khi mà mình biết là khi mình nói ra các bạn sẽ cảm thấy nó rất là dễ dàng, nhưng mà thật sự để làm được như vậy là cả một cái quá trình mình phải tập luyện rất là nhiều lần. Có một cái khái niệm là self-esteem, tức là ngoài cái việc mà mình đón nhận cái cảm xúc của mình thì cái cách mà mình đón nhận cái sự công nhận và sự chê bai của người khác đối với mình cũng là một thứ rất là quan trọng. Ví dụ như là hôm nay mình được khen là nay thuyết trình đỉnh thế, đỉnh quá trời đỉnh. Nhưng mà thay vì là mình tự ti, mình phủ nhận cái sự công nhận của người khác đối với mình á, thì điều mà mình nên làm đó chính là mình đón nhận nó. Và từ những cái lời khen đó mình xem nó là một cái động lực, một cái lời khích lệ để cho mình sẽ cố gắng hơn vào những đợt sau. Giống như là lần sau mình có thể làm tốt hơn, lần sau mình nhất định sẽ hoàn thiện hơn. Và một cái điều cuối cùng mà mình làm khi mà để cho cái việc giao tiếp nội tâm nó được hiệu quả ấy, tức là khi mà mình cảm thấy là cái việc mà mình nói ra hoặc là tự nói với bản thân mình nó đã không có còn hiệu quả đối với mình nữa, thì mình sẽ bắt đầu là mình viết ra nhật ký. Mỗi ngày mình sẽ tập một cái thói quen là mình sẽ viết ra là hôm nay những cái điều nào đã khiến cho mình cảm thấy tổn thương, hay là những cái điều nào mà khiến mình cảm thấy biết ơn. Thì khi mà mình làm như thế, mình thật sự đã có cách để mình cân bằng lại cái cảm xúc của mình. Tức là mình sẽ không quá tiêu cực mà mình quên đi những cái điều tích cực mà mình vẫn đang có. Và các bạn ơi, Linh muốn cảm ơn các bạn vì đã bỏ chút thời gian để lắng nghe và theo dõi xuyên suốt tập podcast này. Và thực sự là đây là một cái chủ đề mà Linh rất là tâm huyết. Không biết phải nói gì ngoài câu cảm ơn. Và nếu như mà các bạn cảm thấy là những cái điều mà mình chia sẻ giúp ích cho các bạn thì các bạn cũng có thể gửi nó cho những người bạn bè của mình. Và thực sự là kền cũng rất là vui nếu như mà các bạn đều muốn tiếp tục đồng hành cùng với bọn mình thông qua việc là các bạn theo dõi và đăng ký các kênh tài khoản mạng xã hội của Kền, Facebook và YouTube. Thì lời cuối cùng, mình xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn gặp các bạn ở tập podcast lần sau. You're listening to Oncle Jazz.